Vì em trở về nhà, trong ngôi nhà đó đã có người phụ nữ khác. Cuộc đời đôi khi tàn nhẫn thật. Ở đây mà. Đây, cái nhà anh bỏ hoang lâu lắm. Ai đây?
của ai bị làm sao đấy? Chú ơi, chú bị làm sao đấy? Chú bị làm sao? Có đau lắm không? Ngã. Ơi, chú có bị đau lắm không? Ôi, Chú có bị đau lắm không? Chú bị đau. làm sao đấy? ngã. Bị ngã, chú ngã ở đâu? Trượt đây xuống. Thì chú có bị đau lắm không? Để cháu hộ cởi đây. Ôi, Đây à, chú bị đau ở đây à? đầu cổ chân. Đâu để cháu xem nào. Ôi, Anh bị đau ở đây à anh? ơi đâu ơi. Đây. Để em xem nào. Ôi ơi đau quá. Rồi anh cứ bình tĩnh. Rồi. Cứ đợi. Đây để em xem. Rồi anh đâu bình quá. tĩnh rồi. Ôi. Thôi anh cứ ngồi đây nghỉ nhá, đợi em một tí nhá. Ôi. Sao lại có vali này? Câu chuyện dài lắm anh ạ. Thôi để tôi cứu cho anh đã. Ôi đau quá. Anh cứ đợi em một tí. Thế anh đi làm cái gì ở đây mà bị ngã này? Rồi anh đi bắt ong. Anh để em rửa cho nhá. Rồi anh để em rửa vết thương cho nhá. Rồi anh cứ bình tĩnh. Cố gắng tí xong luôn. Đấy, rồi, sắp xong rồi. Đau. Thôi, một tí thôi, xong rồi. Đau quá. Ôi. Thế anh đi một mình à? Đi một mình. Lên rừng thế này mà lại đi một mình. Ôi giời ơi. Ôi, anh cứ bình tĩnh, không sao đâu. Tí là xong bây giờ rồi. Anh cố gắng nhá, cố gắng chịu đựng tí nào. Vết thương này của anh cũng rách to đấy. Để em khâu cho nhá. Em sát khuẩn vết thương rồi, em sát khuẩn tay rồi, bây giờ em khâu lại vết thương cho anh nhá. Anh cố gắng chịu đau một tí nhá.
Ôi đau quá. Rồi anh cố gắng chịu được một tí nào. Tí là xong thôi, em sắp xong rồi. Anh cố gắng nhá. Rồi không sao đâu, xong bây giờ rồi. Mày thì làm ăn gì nữa. Què rồi. Anh cố gắng nào, tí nữa là xong rồi. Được rồi, sắp được rồi. Sắp xong em ơi. Sắp xong rồi nha. Đấy, đấy là được rồi. Rồi, bây giờ để em băng vết thương cho anh nhá. Đau quá. Em băng cái này mấy hôm mà khỏi ngay em à. Đấy, được rồi đấy anh ạ. Thế là ổn rồi đấy anh ạ. Được rồi, để em kéo xuống cho. Anh còn đau ở chỗ nào nữa không? Không, anh đau anh không đau đâu. Giật ngã tí thôi, xước chân tí thôi. Vâng, thế thì được rồi. Ê, anh có dao không nhỉ? Có. Anh cho em mượn tí. Em đi lấy cái tên nước về. Cho anh khát nước rồi đúng không? Vâng. Lấy cho anh xin mượn nhá. Vâng. Đây anh ơi, nước của anh cho em uống. Cảm ơn nhá. Anh có còn đau nữa không anh? Ôi, anh đỡ đau rồi em ạ. Vâng. Thế anh cũng xuống núi thôi chứ? Với khả năng là anh cũng xuống núi rồi. Vâng. Anh ơi, 2 kg đổ của anh này. Đây xin nhá. Cái màu anh mật ong anh vừa trèo cây lấy được đấy. Thế ạ? Vâng, thế anh cắt đi. Thế em có xuống núi không? Vâng, thôi bây giờ anh đang đau chân thì thôi em đi xuống cùng anh, còn thế nào thì em tính sau. Được. Vâng. Thế bây giờ em đỡ anh dậy nhé. Thì anh đỡ anh dậy. Anh có đau nhiều nữa không? Anh bình thường đấy. Đây em đi cẩn thận đấy, đi cẩn thận. Cái này có bậc đá đấy, từ từ đã. Anh lên rừng lâu chưa? Ngày nào anh có đi? Thế ạ? Anh mới đi lấy ở trên rừng mà ngày nào anh cũng lên đấy á?
kia mà. Lạnh nước quá. Em đi xuống cái này có cái suối. Đấy em đi thẳng xuống này. Xuống cái rửa chân tay cho nó mát nhé. Anh ơi, như chuyển là trời sắp mưa rồi đấy anh ạ. Chân anh thế nào rồi? Chân anh vẫn còn hơi nhức tí. Em ngồi xuống đi. Dạ. Ăn quanh nắm cơm. May quá. Sáng nay anh đi rừng mang theo nắm cơm. Anh đi lấy mật ong, không may xảy ra cơ sự này. Em ăn đi. Nhìn em vẻ đói lắm rồi đó. Vâng, em xin em cảm ơn anh ạ. Hôm nay đây anh có muối vừng này, em ăn đi. Lâu lắm rồi em mới thấy một người vừa ăn cơm lại vừa muốn khóc như em đấy. Không phải vì cơm đâu. Mà vì chuyện gì vậy em? Vì đã hơn một ngày em chưa được ăn gì tử tế. Tối hôm qua em còn ở một mình ở trên núi. Em ngủ một mình trong rừng thật á? Vâng. Sao người nhà em đâu? Không ai đi tìm em à? Em không còn nhà để về nữa. Nếu em không ngại, em có thể kể cho anh nghe được không? Em tên là Luyến. Em đi làm điều dưỡng ở Nhật được 6 năm rồi anh ạ. 6 năm. Em xa nhà lâu vậy rồi sao? Em kết hôn trước khi đi. Chồng em hứa sẽ dọn em trở về. Em cũng tin vào điều đó. Rồi sao nữa? Suốt 6 năm em làm việc ngày đêm. Những khi dịch bệnh bùng phát, có những hôm em không được ngủ nổi 3 tiếng một ngày anh ạ. Em chỉ có một mục tiêu là kiếm tiền gửi về cho chồng xây nhà. Căn nhà em vừa kể đó. Đúng vậy. Em đã nghĩ rằng khi trở về mình sẽ có một gia đình hạnh phúc, sẽ có một căn nhà để sống, có người chờ mình sau cánh cửa. Và rồi mọi chuyện lại không như em nghĩ. Khi em trở về nhà, trong ngôi nhà đó đã có người phụ nữ khác. Chồng em phản bội em à? Không chỉ là phản bội đâu anh ạ. Ý em là sao? Anh ta nhìn em như người xa lạ. Lúc đó người phụ nữ kia hỏi em là ai. Và chồng em trả lời. Anh ta nói gì? Chồng em nói em là người quen cũ. Thật quá đáng. Em cũng nghĩ như vậy. Nhưng đau nhất không phải là bị phản bội. Thì là gì? Là 6 năm thanh xuân của mình bỗng nhiên trở thành vô nghĩa. Tất cả những gì em cố gắng, hóa ra cũng chỉ còn mình em coi trọng. Cuộc đời đôi khi tàn nhẫn thật. Đêm qua em đã đi mãi ở trong rừng. Em không biết là phải đi đâu. Em cũng không biết ngày mai em sẽ phải cố gắng như thế nào. Thậm chí lúc ngồi trong hang đá, em còn không biết mình nên tiếp tục bước tiếp được nữa hay không. Nhưng hôm nay em vẫn ở đây. Có lẽ vậy. Và em vừa cứu anh. Nếu không có em chắc giờ này anh vẫn đang nằm trên sườn núi với cái chân rách toạc đó.
Đó là nghề của em mà. Anh nghĩ em là người tốt. Anh có căn nhà cũ, lâu không ở. Nếu em không chê, có thể chuyển sang bên đó ở tạm. Anh nói thật sao ạ? Anh nói thật, anh nghĩ một người con gái như em sống ở trong rừng sẽ không ổn lắm. Nhưng chúng ta mới quen nhau. Có thể. Anh tin em là người tốt. Từ hôm qua đến giờ em cứ nghĩ mình đã mất tất cả mọi thứ. Nhưng không ngờ vẫn còn có người sẵn sàng giúp đỡ một người xa lạ như em. Không phải ai cũng xấu như em đã gặp. Và vẫn còn nhiều người tốt mà. Em cảm ơn anh, thực sự rất cảm ơn anh. Thôi, đã muộn rồi em ạ. Anh đưa em xuống núi để ngôi nhà cũ của anh nhé. Vâng, có lẽ cũng đã đến lúc em bắt đầu lại cuộc sống mới rồi. Đi em. Ngay đi tối của anh đâu. Thế chân đau của anh liệu có cần qua trạm xá để kiểm tra không anh? Vâng, không sao đâu, anh đi được. Vâng. Anh đi cẩn thận đấy. Đến xe anh đây rồi em ơi. Đi rồi em ơi. Xe của anh. Đây anh của anh. Đi để xe thôi. Đấy, ngôi nhà anh ngày xưa anh ở đấy. Bỏ hoang hơn chục năm rồi. Em vào xem mở rồi được không? Vâng ạ. Ở đây em ơi. Đấy. Ngôi nhà anh bỏ hoang lâu lắm. Em xem dọn có ở được không? Dạ vâng. Em đi nói thật là dọn dẹp là em ở được. Vâng, ở được anh ạ. Chị đi thôi, chị đi xuống đây, đi xuống bếp, ngó bếp xem thế này xem để dọn dẹp không. Nhưng em Vâng. Thôi anh ơi, chân anh có thật đau, anh ngồi đây nghỉ đi. Cho em đi ngó ở đằng sau. thế cũng được, thế em đi ra đằng sau em ngó nghe xem nào. Vâng. Thôi anh cứ ngồi đây nghỉ một tí nhá.
Đâu em? Dạ vâng. Được anh ạ, như này là quá tốt rồi ạ. Nhưng em dọn dẹp em nghỉ ngơi nhá, để anh còn thêm anh đi về. Dạ vâng. Thế thì để em quay xe cho anh. Của anh mà. Để em để đâu. Anh đi cẩn thận nhá. Em dọn dẹp đi nhá, ở đây nhá, xong rồi để anh đi về. Đi về đây nhá. Vâng, cảm ơn anh ạ. May quá anh Vũ có ngôi nhà này cho mình ở tạm. Không có giờ này mình vẫn còn đang ở trên rừng. Nhưng mà cái mái này chắc chắn là trời mưa sẽ bị rột ấy. Mình phải đi kiếm có cái gì để dọn dẹp, sửa chữa lại cho mình sẽ ở được.
Đến ơi. Ai đây? Anh Vũ. Anh Vũ hả? Mọi người anh ơi. Vâng. Anh ạ. Em chưa tối đúng không? Dạ vâng, chiều nay em làm việc xong là em đóng xong cái giường trời cũng tối mất rồi. Dạ. Anh vừa qua bản anh mua cho em cơm. Thế ạ. Dạ. Ăn đi cho nóng nhé. Em xin, em cảm ơn anh. Buổi chiều hôm nay em dọn được nhiều phết nhỉ? Dạ em cũng chỉ dọn được chỗ để ngủ thôi anh ạ. Ngày mai rất cũng còn nhiều việc lắm. Mai có việc gì cần anh sang giúp không? Anh giúp em nhiều thế này em cũng ngại lắm. Ngại gì? Chỗ anh sắp anh hộ cho. Uầy, anh mua cho em nhiều thế này á? Có gì đâu em. Anh mua cho em một suất cơm bình dân mà. Em ăn đi cho lắm. Vâng ạ. Cơm ngon quá anh ạ. Có gì đâu em. Hàng xóm giúp nhau một chút có gì đâu. Ngon không? Ngon anh ạ. Ngon lắm ạ. Như em như thế này chắc em chưa chuẩn bị được cái gì trong cuộc sống mới đúng không? Vâng, em cũng mới về nên là em chưa chuẩn bị được gì anh ạ. Thế để mai anh sang xem điện nước thế nào. Vì em để lâu quá rồi đấy. Em sửa lại cho em tiện sinh hoạt nhá. Dạ vâng. À anh ơi, em cũng đang định là mai em đi ra chợ để mua ít đồ cá nhân ấy. Đúng rồi, hiện mai anh đi chợ. Thế ạ? Khi em đi thì sáng mai qua anh đón. Vâng, thế thì mai anh đi chợ thì anh cho em đi cùng với. Vâng. Thôi cũng muộn rồi, em ăn cơm xong nghỉ ngơi đi nhé. Anh về ạ? Anh đi về đây. Dạ vâng, thế anh về nhá. Sáng mai có gì anh qua anh đón. Vâng, em cảm ơn anh ạ.